cái mắt mắt rồi. Nghe có gì không? Nghe. Tao thứ bảy có mặt trời luôn á. Em còn cười được nữa hả? Chơi Sài Gòn nóng chảy hết cả ngày luôn đây này. Để khăn tiền của tao mà. Đẹp.
Nói chung là cũng rất là nhiều vấn đề khi mà quay phim. Thì ngoài cái thời tiết rồi lại là cái bối cảnh hay là sức khỏe thì mọi thứ đều là những mặt khó khăn. Nhưng mà cái thuận lợi mà tụi mình nhận được đấy là cái sự gọi là đoàn kết và vui vẻ trong cái quá trình on set tiền kỳ. Thì ai cũng làm việc với cái tinh thần là vui vẻ và giúp đỡ lẫn nhau, nên là cái quá trình này nó suôn sẻ, tạm thời gọi là suôn sẻ. Và mình cũng hy vọng là ngày mai có thể là off đúng với dự kiến của Timeline. Lại bắt nhá. Ai ở góc phòng kia đừng đi vô nha. Rồi, lớn vô rồi, lớn vô. Nhiều. 20 anh, 120. Xuống 10. Cảm nhận đó hả? Mệt nha, phê nha, mà vui nha, đã nha, cái gì cũng có hết á. Nhưng mà ekip mình là mọi người rất là ok luôn. Tất cả mọi người đều vui vẻ, và cái mấy ngày quay của mình đó là ngày nào nó cũng rất là trộm vía, mừng ơi là mừng luôn vậy đó. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Làm việc cho 3 ngày rất là hiệu quả, và Thịnh cảm thấy rất là muốn đồng hành cùng các bạn trong những dự án tiếp theo, ở những vị trí khác để mình được trải nghiệm thêm. Trước khi mà ghi hình thì tụi mình luôn phải đi tiền kỳ, họp từng khâu từng tổ rồi deal từng người, tại vì cuối năm mà mọi người rất là đắt sâu, nên là tụi mình kiểu khó khăn lắm. Tại vì tụi mình cũng là một cái team mới, và để tập hợp lại một cái ekip mà mọi người làm việc rất là chăm chỉ vui vẻ như này là thực sự rất là khó. Và thực sự là 3 ngày on set vừa rồi là mọi người rất là gọi là làm việc trên cái tinh thần là vui vẻ, và cũng là gọi là chill grind gì đó. Là mặc dù là ngày đầu thì cũng hơi lố thời gian, nhưng mà qua 2 ngày nay thì cái năng suất và mọi người hiểu nhau hơn, mọi người làm việc kiểu ăn ý hơn, và cái nhịp đi của cái bộ phim nó rất là ổn, và cái mood nó rất là gọi là hợp và đúng cái yêu cầu mà biên kịch đề ra. Thì cái phần 50% còn lại là phụ thuộc vào dựng phim, và mọi người phải nhớ là xem thử bộ phim và để ý đến từng cái chi tiết nhỏ thì tụi mình đều gửi gắm ở trong đó những cái nội dung từ không chỉ từ biên kịch mà từ team thiết kế hay là cam op hay là DOP, mọi người đều xây dựng cho một bộ phim này có từng thước phim đẹp nhất. Và phải gửi lời cảm ơn đến từng tổ, từng người ở trong ekip đã luôn cố gắng để mà hoàn thiện cái 3 ngày quay này. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ cũng như là đồng hành cùng nhau đi hết 3 ngày, và cảm ơn sản xuất cũng dí nhưng mà cũng hơi nhây ha, cơ hội tôi dí lại. Phải nói là phim này cảm ơn rất nhiều. Đầu tiên là từ nhà đầu tư của phim, cảm ơn chị Thi. Ôi, cái phóng này á, tình khóc mà mọi người. Cảm ơn chị Thi đã tạo cơ hội cho tụi em có thể làm được những thứ mà trước đây tụi em không được làm. Tại mọi người biết là trong nghệ thuật phải thoải mái, phải tự do, phải được làm những cái mà người ta gọi là cái tôi của nghệ thuật của mỗi người. Từ việc diễn viên diễn, từ việc mà mình viết kịch bản, hay là DOP đạo diễn là anh Bully. Cảm ơn đoàn phim, cảm ơn tất cả mọi người đã đến với nhau, đến với những nỗi nhớ âm thanh, và cảm ơn anh Khoa và anh Luân. Han đã thực sự trưởng thành trong bộ phim lần này, và hy vọng là khi mọi người xem phim, mọi người sẽ để ý tới từng những cái chi tiết nhỏ nhất, là những thứ mà tụi mình từ anh Bully, tụi mình hay là từ cam op, từ thiết kế
tất cả mọi người đã cố gắng gửi gắm nhiều nhất có thể để mọi người có thể đón nhận được cái ý nghĩa của bộ phim này. Anh ngồi quyền thoải mái luôn đi anh luôn. Chạy không? Ôi, quá chạy luôn hả? Dữ dữ trời. Bơm lên bác. Đợi xíu này đó. Lại nha. Ngủ xong nhiều lỗi rồi. Quay qua không? Gian gồm như một xíu. Vậy thôi được. Đây, bắt áo xanh đúng không? Rồi. Đặt gì? Đặt cầu. Có người xuống. Người nào xuống vô hết. Có xuống thì. Người rời. Rồi, qua rồi. Giờ muốn ai xuống? Rồi. H2S. Máy chạy. 3, 2, 1 chạy. Ao rồi. Diễn viên. Bình tĩnh. Lấy cái này lấy 1-2 bước à. Rồi. Máy chạy. 3, 2, 1 chạy. Tính rượu mà đi vậy chẳng. Tính rượu. Rồi. Đừng xỏ đá hay gì. Cái nghe cái chân nghe mà đi. 3, 2, 1. Rồi máy chạy luôn. Rồi Quốc. Máy đang chạy.